Trong video trước, bạn đã thấy mô hình hồi quy logistics. Để huấn luyện các tham số vec F và B của mô hình hồi quy logistics, bạn cần định nghĩa một hàm chi phí. Hãy xem xét hàm chi phí mà bạn có thể sử dụng để huấn luyện hồi quy logistics. Tóm lại, đây là những gì chúng ta đã định nghĩa từ slide trước. Vì vậy, đầu ra của bạn, y mũ, là sigmoid của vec F chuyển vị x cộng B, trong đó sigmoid của Z được định nghĩa ở đây. Vì vậy, để học các tham số cho mô hình của bạn, bạn được cung cấp một tập huấn luyện gồm M mẫu huấn luyện, và có vẻ tự nhiên là bạn muốn tìm các tham số V kép và B, sao cho ít nhất trên tập huấn luyện, đầu ra bạn có, dự đoán bạn có trên tập huấn luyện. Chúng ta sẽ viết là y mũ y, rằng nó sẽ gần với nhãn thực tế y mà bạn có trong tập huấn luyện. Vì vậy, để điền thêm một chút chi tiết cho phương trình ở trên, chúng ta đã nói rằng y mũ được định nghĩa như ở trên cho một mẫu huấn luyện x. Và tất nhiên, đối với mỗi mẫu huấn luyện, chúng ta đang sử dụng các chỉ số trên với dấu ngoặc tròn, với dấu ngoặc đơn để lập chỉ mục vào các mẫu huấn luyện khác nhau. Dự đoán của bạn trên mẫu huấn luyện y là y mũ y sẽ thu được bằng cách lấy hàm sigmoid và áp dụng nó cho v kép chuyển vị xy đầu vào cho mẫu huấn luyện cộng với b. Và bạn cũng có thể định nghĩa zi như sau, trong đó zi bằng v kép chuyển vị xy cộng b. Vì vậy, trong suốt khóa học này, chúng ta sẽ sử dụng quy ước ký hiệu này rằng dấu ngoặc đơn y ở trên chỉ dữ liệu có thể là x hoặc y hoặc z hoặc một cái gì đó khác liên quan đến mẫu huấn luyện thứ y, liên quan đến ví dụ thứ y. Đó là ý nghĩa của chỉ số trên y trong ngoặc đơn. Bây giờ hãy xem hàm mất mát nào hoặc hàm lỗi chúng ta có thể sử dụng để đo lường mức độ tốt của thuật toán của chúng ta. Một điều bạn có thể làm là định nghĩa mất mát khi thuật toán của bạn đưa ra y mũ, và nhãn thực tế là y có thể là lỗi bình phương, hoặc một nửa lỗi bình phương. Hóa ra là bạn có thể làm điều này, nhưng trong hồi quy logistics, người ta thường không làm điều này bởi vì khi bạn học các tham số, bạn thấy rằng bài toán tối ưu hóa, mà chúng ta sẽ nói sau, trở nên không lồi. Vì vậy, bạn kết thúc với bài toán tối ưu hóa với nhiều cực tiểu địa phương. Vì vậy, gradient descent có thể không tìm thấy cực tiểu toàn cục. Nếu bạn không hiểu một vài nhận xét cuối cùng, đừng lo lắng về điều đó. Chúng ta sẽ xem xét nó trong một video sau. Nhưng trực giác cần nhớ là hàm L này, được gọi là hàm mất mát, là một hàm chúng ta sẽ cần định nghĩa để đo lường đầu ra y mũ của chúng ta tốt như thế nào khi nhãn thực là y. Và lỗi bình phương có vẻ như là một lựa chọn hợp lý, ngoại trừ việc nó làm cho gradient descent không hoạt động tốt. Vì vậy, trong hồi quy logistics, chúng ta sẽ thực sự định nghĩa một hàm mất mát khác có vai trò tương tự như lỗi bình phương, nhưng sẽ cho chúng ta một bài toán tối ưu hóa, mà là lồi, và vì vậy chúng ta sẽ thấy trong một video sau, trở nên dễ dàng hơn nhiều để tối ưu hóa. Vì vậy, những gì chúng ta sử dụng trong hồi quy logistics thực ra là hàm mất mát sau đây, mà tôi sẽ viết ra ở đây, là âm ILOV y mũ cộng 1 trừ ILOV 1 trừ y mũ. Đây là một số trực giác về lý do tại sao hàm mất mát này có ý nghĩa. Hãy nhớ rằng nếu chúng ta đang sử dụng lỗi bình phương, thì bạn muốn lỗi bình phương càng nhỏ càng tốt. Và với hàm mất mát hồi quy logistics này cũng sẽ muốn điều này càng nhỏ càng tốt. Để hiểu tại sao điều này có ý nghĩa, hãy xem xét hai trường hợp. Trong trường hợp đầu tiên, giả sử y bằng 1. Khi đó hàm mất mát y mũ phẩy y chỉ là số hạng đầu tiên này, phải không? Và dấu âm này, vì vậy, nó là âm LOT y mũ nếu y bằng 1. Bởi vì nếu y bằng 1, thì số hạng thứ hai, 1 trừ y bằng 0. Vì vậy, điều này nói rằng nếu y bằng 1, bạn muốn âm LOV y mũ càng lớn càng tốt. Vì vậy, điều đó có nghĩa là bạn muốn LOV y mũ lớn, càng lớn càng tốt. Và điều đó có nghĩa là bạn muốn y mũ lớn. Nhưng vì y mũ là, bạn biết đấy, hàm sigmoid, nó không bao giờ có thể lớn hơn 1. Vì vậy, điều này nói rằng nếu y bằng 1, bạn muốn y mũ càng lớn càng tốt, nhưng nó không bao giờ có thể lớn hơn 1. Vì vậy, nói rằng bạn cũng muốn y mũ gần bằng 1. Trường hợp khác là nếu y bằng 0. Nếu y bằng 0, thì số hạng đầu tiên trong hàm mất mát bằng 0 vì y, bạn biết đấy, bằng 0. Và trong số hạng thứ hai,
xác định hàm mất mát. Vì vậy, mất mát trở thành âm LOD 1 trừ y mũ. Và vì vậy, nếu trong quy trình học tập của bạn, bạn cố gắng làm cho hàm mất mát nhỏ, điều này có nghĩa là bạn muốn LOD 1 trừ y mũ lớn, và bởi vì có một dấu âm ở đó. Và sau đó, thông qua một lập luận tương tự, bạn có thể kết luận rằng hàm mất mát này đang cố gắng làm cho y mũ càng nhỏ càng tốt. Và một lần nữa, vì y mũ phải nằm giữa 0 và 1, điều này nói rằng nếu y bằng 0, thì hàm mất mát của bạn sẽ đẩy các tham số để làm cho y mũ càng gần 0 càng tốt. Bây giờ, có rất nhiều hàm có tác dụng gần như thế này, rằng nếu y bằng 1, nó sẽ cố gắng làm cho y mũ lớn, và nếu y bằng 0, nó sẽ cố gắng làm cho y mũ nhỏ. Chúng tôi vừa đưa ra ở đây bằng màu xanh lá cây một sự biện minh hơi không chính thức cho hàm mất mát cụ thể này. Chúng tôi sẽ cung cấp một video tùy chọn sau để đưa ra một sự biện minh chính thức hơn cho lý do tại sao trong hồi quy logistics chúng ta muốn sử dụng hàm mất mát với dạng cụ thể này. Cuối cùng, hàm mất mát đã được định nghĩa đối với một mẫu huấn luyện duy nhất. Nó đo lường mức độ tốt của bạn trên một mẫu huấn luyện duy nhất. Bây giờ tôi sẽ định nghĩa một cái gì đó gọi là hàm chi phí, đo lường mức độ tốt của bạn trên toàn bộ tập huấn luyện. Vì vậy, hàm chi phí ghi được áp dụng cho các tham số W và B của bạn sẽ là trung bình thực sự 1/m của tổng hàm mất mát. Áp dụng cho từng mẫu huấn luyện. Trong đó y mũ tất nhiên là đầu ra dự đoán bởi thuật toán hồi quy logistics của bạn bằng cách sử dụng, bạn biết đấy, một tập hợp tham số W và B cụ thể. Và vì vậy, để mở rộng điều này bằng âm 1/m tổng từ y bằng 1 đến m của định nghĩa hàm mất mát ở trên. Vì vậy, đây là IILOD y mũ y cộng 1 trừ IILOD 1 trừ y mũ y. Tôi đoán tôi có thể đặt dấu ngoặc vuông ở đây. Vì vậy, dấu trừ nằm ngoài tất cả mọi thứ khác. Vì vậy, thuật ngữ tôi sẽ sử dụng là hàm mất mát được áp dụng cho một mẫu huấn luyện duy nhất. Như vậy, và hàm chi phí là chi phí của các tham số của bạn. Vì vậy, trong việc huấn luyện mô hình hồi quy logistics của bạn, chúng ta sẽ cố gắng tìm các tham số W và B để giảm thiểu hàm chi phí tổng thể key được viết ở dưới cùng. Vì vậy, bạn vừa thấy thiết lập cho thuật toán hồi quy logistics, hàm mất mát cho một mẫu huấn luyện, và hàm chi phí tổng thể cho các tham số của thuật toán của bạn. Hóa ra hồi quy logistics có thể được xem như là một mạng neuron rất nhỏ. Trong video tiếp theo, chúng ta sẽ xem xét điều đó để bạn có thể bắt đầu có được trực giác về những gì mạng neuron làm. Vì vậy, với điều đó, hãy tiếp tục đến video tiếp theo về cách xem hồi quy logistics như một mạng neuron.